Mục tiêu của chương trình đào tạo tương đương với đại học quốc tế này là giúp cho người học có ước mơ trở thành nguồn nhân lực chuẩn quốc tế ngay tại Việt Nam, làm tiền đề cho những thành công trong tương lai và cuộc đời nghề nghiệp của mỗi người. Chương trình du học tại chỗ này cũng giúp thay đổi những thói quen xấu, hình thành lên các thói quen tốt, thái độ tích cực, khởi tạo tư duy nghề nghiệp đẳng cấp quốc tế, trang bị cho người học những phương pháp tích hợp trong tích lũy kiến thức và hình thành những các kỹ năng đẳng cấp khác biệt trong công việc. Đây là một chương trình đào tạo toàn diện và khắt khe được ví như đại học West Point Hoa Kỳ ngay tại Việt Nam, nhằm tạo ra một nguồn nhân lực toàn cầu với dáng vóc của một người mẫu, sức khỏe của một vận động viên Olympic, trí tuệ của một học giả, tài ăn nói như một triết gia và cư xử như một chuyên gia tâm lý. Người học có thể học các chương trình đại học này trong và ngoài giờ hành chính, tại nhà hoặc các cơ sở của EF Việt Nam trên toàn quốc. Riêng đối với học sinh cấp 3 có thể học song song chương trình đại học này mà không bị ảnh hưởng gì với chương trình đang học tại trường của mình. Chương trình đào tạo này có thể đem đến những giải pháp vượt trội giúp tiết kiệm đến 60% thời gian và chi phí học tập cho người học, mà chất lượng và hiệu quả vượt xa các chương trình và nguồn nhân lực cùng ngành trường đào tạo tại các cơ sở đào tạo đại học khác. Đây là một chương trình đầu tiên tại Việt Nam mà người học được cam kết việc làm đầu ra và sau khi tốt nghiệp. Ngoài ra, chúng ta còn rất nhiều quyền lợi bất ngờ khác sẽ được khám phá trong chương trình đào tạo này.